vào máy sáng. Tôi khởi động ra đây. Khi cắt xong thì DC hết tự động trượt xuống và đi ra ngoài. Đây là mặt cắt ạ. Mặt cắt rất là sáng, bóng, không bị ba via. Chúng tôi sẽ bảo hành lưới cắt cho anh em trong trường hợp mà lưới cắt nhôm bị ba via, móp nhôm hay nổ nhôm. Các anh em ngành nhôm kính, hôm nay công ty cổ phần xuất nhập khẩu Kính Mát xin giới thiệu đến toàn thể anh em một dòng máy cắt nhôm 2 đầu 08 giá rẻ và cực kỳ chất lượng, phù hợp với những anh em có mức đầu tư vốn thấp hoặc mới vào nghề. Về tổng quan của máy cắt 2 đầu 08 này, về chiều dài của máy là 5,2 m, chiều cao 1,8 m, và bề ngang của máy là 1,5 m, rất phù hợp với những khu xưởng nhỏ. Máy cắt 2 đầu 08 này có thể cắt được hai góc, là góc 90 và góc 45. Đây đang là hai góc 90 của máy. Sẽ chuyển về hai góc 45. Máy chuyển góc rất là nhẹ nhàng, êm ái, chuyển góc hoàn toàn bằng piston. Đây là bảng điều khiển của máy. Trên bảng điều khiển của máy sẽ được chuyển hóa qua hai thứ tiếng. Và đây là chuyển góc đầu bên trái, đây là chuyển góc đầu bên phải. Đây là lựa chọn đầu máy. Mình có thể cắt được đầu bên trái, riêng đầu bên trái, riêng đầu bên phải, hoặc là cắt hai đầu cùng một lúc. Đây là nút kẹp piston. Đây là khởi động motor, dừng motor và khóa đầu máy. Ở đây trên máy này sẽ được trang bị chốt ám hơi để khóa đầu máy con số 2. Một cách là mình sẽ khóa lại trên bảng điều khiển này, có công tắc khóa trên bảng điều khiển, rất là dễ dàng. Về công suất của mỗi đầu máy là 2,2 kW, tổng hai đầu máy là 4,4 kW. Máy được trang bị cắt kính 450, cắt Wagen công nghệ của Nhật Bản. Đây là loại lưới cắt có lượng tốt nhất trên thị trường hiện nay. Và chúng tôi sẽ bảo hành lưới cắt cho anh em trong trường hợp mà lưới cắt nhôm bị ba via, móp nhôm hay là nổ nhôm. Ở trên cả hai đầu máy thì đều được thiết kế là tấm thép dày, rất là chắc chắn, có thước góc để chỉnh các cái độ. Ngoài ra trên đầu máy số 1 sẽ được trang bị đó là thiết kế miếng trượt DC, để khi cắt xong thì DC sẽ tự động trượt xuống để tránh trường hợp mà bị gãy, bị vập DC vào lưới, rất là nguy hiểm. Ở trên cả hai đầu máy sẽ đều được trang bị hệ thống phun dầu thông minh. Với hệ thống này thì mình có thể điều khiển được lưu lượng dầu và thời gian phun dầu ở trên hai đồng hồ này. Đây là đồng hồ số 1, đây là đồng hồ số 2 để điều chỉnh hai đầu máy, để anh em có thể tiết kiệm dầu. Ở trên máy sẽ được trang bị 3 piston kẹp. Ở trên đầu máy số 2 được trang bị 2 piston kẹp để kẹp những cây nhôm dài, để tránh những trường hợp mà khi cắt xong cái phần dư còn lại của cây nhôm sẽ bị nhão, bị văng ra ngoài, rất là nguy hiểm, gây hại cho lưới. Ray dẫn hướng của đầu máy số 2 là ray đặt tròn phi 40, được gắn liền trên thân máy, không kê, rất là đảm bảo. Anh em có thể sử dụng lâu ngày không sợ bị võng ray hay là cong đường ray, rất là chắc chắn. Vỏ máy được sơn tính điện hoàn toàn 100%, rất là chắc chắn và bền. Đây là loại sơn lì rất là chắc chắn. Và ngoài ra còn có sơn phủ ở dưới gầm máy để chống rỉ. Đây là chốt ám hơi của máy điện. Và một điều đặc biệt của đầu máy này đó là phần chuyển góc. Đây là phần bán nguyệt ở dưới đầu máy. Thay vì giống như các dòng máy đời cũ đó là dòng bánh răng, thì máy này sẽ không còn bánh răng nữa, mà thay vì đó là vòng bán nguyệt để dẫn hướng cho đầu máy chuyển góc được chắc chắn và chuyển góc chính xác hơn. Nắp chắn DC của máy đó là nắp thiết kế trượt lên số thẳng đứng để tiết kiệm diện tích và đảm bảo độ thẩm mỹ. Đây là loại thiết kế mới nhất hiện nay và dẫn hướng bằng dây khô, rất là bền và chạy rất là êm.
Đây là tổng quan phía trước, còn đây là tôi xin giới thiệu về phần phía sau của máy. Phần phía sau của máy được thiết kế rất là gọn gàng, để đẩy lưới cắt ra ngoài sẽ máy được trang bị 2 piston, một piston hơi và một piston dầu, để khi lưới cắt đẩy ra ngoài sẽ không bị giật, để đảm bảo đường cắt của cắt ra sẽ được đẹp và mịn hơn. Đây là piston chuyển góc của đầu máy được thiết kế thẳng đứng và được đẩy lùi ra phía sau này, không giống như một số dòng máy đời cũ là thiết kế ở ngay ở giữa thì rất là dễ bị dầu làm mát hay là màn nhôm bay vào trong piston, gây hư hại cho piston. Đây là thùng đựng dầu rất là chắc chắn, không sợ bị màn nhôm bay vào bên trong, kẹt vào bên trong đường ống hút này. Phía sau đầu máy rất là gọn gàng. Và tôi xin giới thiệu sơ qua về hệ thống điện của máy ạ. Đây là hệ thống điện của máy. Hệ thống điện của máy được trang bị từ hãng Chin cao cấp. Đây là áp tổng 3 pha. Đây là chống đảo pha, đây là áp tổng 3 pha, đây là cầu chì và 2 cục khởi động từ. Máy được trang bị chống đảo pha để cho trường hợp mà lắp điện 3 pha bị ngược thì máy sẽ không quay, đảm bảo không bị gãy me gãy lưỡi, rất là nguy hiểm. Ngoài ra trên 2 cục khởi động từ sẽ có trang bị thêm 2 tua le nhiệt để đo cảm biến nhiệt ở trong motor, tránh trường hợp mà motor bị quá tải hoặc quá nóng sẽ gây nguy hiểm cho motor. Phần dưới này là hệ thống điều khiển hơi của máy, rất là gọn gàng và chắc chắn. Sau đây tôi xin vận hành thử máy cho anh em xem. Tôi sẽ cắt thử đầu máy bên trái. Mình có thể lấy cái thước bằng cách là khóa đầu máy bằng người trên này, trên bảng điều khiển, rất là dễ. Khóa xong máy sẽ không thể kéo được nữa. Đây, mình sẽ khóa lại trên này. Tôi sẽ cắt vào máy bên trái. Tôi khởi động rất là êm. Khi cắt xong thì DC hết tự động trượt xuống và đi ra ngoài. Đây là mặt cắt ạ. Mặt cắt rất là sáng, bóng, không bị ba via. Chúng tôi sẽ bảo hành lưới cắt cho anh em trong trường hợp mà lưới cắt nhôm bị ba via, móp nhôm hay nổ nhôm. Và lưới cắt thương hiệu Aken rất là đảm bảo. Đây là tổng quan của máy. Và ngoài ra công ty chúng tôi còn cung cấp thêm các dòng máy khác như là máy cắt 2 đầu 08 motor vuông, máy cắt 2 đầu 09, máy cắt 2 đầu 09S, các dòng máy như là máy đột dập ổ khóa, máy đột dập cây nhảy, máy ép góc, máy nén khí, máy phay đố, vân vân. Tất cả các dòng máy để sản xuất và gia công cửa nhôm, cửa nhựa, dòng máy 05, máy hàn nhựa. Vâng, anh em nào có nhu cầu tìm hiểu về máy xin vui lòng liên hệ với tôi qua số điện thoại ở trên màn hình. Mr. Bằng 0978 093 076 hoặc 0931 870 508. Xin chân thành cảm ơn anh em đã quan tâm.